Xin chào các bạn đã đến với kênh Pikachu Review Phim. Hôm nay mình sẽ tiếp tục mang đến cho các bạn 3 tập tiếp theo của series phim kinh dị Thị trấn ác mộng phần 4. Những tập trước đã được mình tóm tắt xong và để link ở phần bình luận bên dưới. Không để các bạn đợi lâu, bắt đầu vào thôi nào. Ở cuối phần trước, một con quái vật mang hình dạng người đàn ông mặc áo vàng đã thay đổi ngoại hình biến thành một cô gái trẻ tên Sophie và thành công đột nhập được vào thị trấn. Victor trong lúc cùng Zed và Eden vào rừng để tìm kiếm địa danh mang tên Hồ Nước Mắt. Thế nhưng giữa đường, bọn họ bỗng phát hiện chiếc áo vàng của gã đàn ông. Nhìn thấy nó khiến Victor vô cùng sợ hãi. Cả nhóm sau đó mang cái áo về lại thị trấn để điều tra. Cảnh sát trưởng cho rằng đây chỉ là một món đồ vật bình thường của ai đó để lại trong rừng. Tuy nhiên bố của Victor khẳng định trước khi vợ mình mất tích, đã thấy cô ta vẽ những bức ảnh kỳ lạ. Trong đó có một bức ảnh, vẽ một người đàn ông với chiếc áo vàng giống hệt thứ này. Cho rằng con trai mình biết gì đó, ông ta bèn đi tìm Victor để hỏi cho ra lẽ. Trong khi đó ở chỗ Sophie, sau khi thành công xin được ở cùng với Sarah, đã liên tục dùng những lời lẽ ngọt ngào và khéo léo để lấy lòng cô gái. Sarah không biết mình đang nói chuyện với một con quái vật, nên vẫn rất vui vẻ đón tiếp. Thế nhưng khi vừa bước xuống cầu thang, bỗng giọng nói lạ lại phát ra trong đầu Sarah, khiến cô gái vô cùng đau đớn. Lúc này ở chỗ Tabi, sau khi biết Eden đã một mình vào rừng để tìm địa danh tên Hồ Nước Mắt, khiến bà ấy vô cùng lo lắng. Vì sợ cậu bé sẽ làm liều đi vào đó một lần nữa, Tabi quyết định lần này sẽ đích thân đi cùng cậu. Thế là ngày hôm sau, tranh thủ lúc Donna, Alice cùng 2 thành viên ở nhà chung đến ngôi làng bên cạnh để lấy nhu yếu phẩm như mọi khi. Tabi đã đưa Eden đến để cùng nhập bọn, với mục tiêu tìm được địa danh Hồ Nước Mắt. Tranh thủ lúc bạn trai đã rời đi, Fatima bèn tiếp tục kế hoạch của mình. Cô đã nhờ Eugene mang giúp rất nhiều đất sét vào phòng để chế tạo một con golem, một loại hình nhân khổng lồ trong truyền thuyết. Cảnh sát trưởng khi biết tin bèn chạy đến ngăn cản, nhưng Famita nhất quyết muốn làm cho bằng được. Cô bảo rằng con golem này, theo những gì bố cô kể lại khi còn nhỏ, là biểu tượng của sự hy vọng và che chở. Sau khi hoàn thành, nó sẽ bảo vệ tất cả khỏi những nguy hiểm ngoài kia. Cảnh sát trưởng kể lại chuyện này cho Kenny, tỏ ra không tin những chuyện cổ tích nhảm nhí này. Thế nhưng Kenny khuyên nên để mặc cô ấy muốn làm gì thì làm. Trong khi đó về phía Sarah, sau khi nghe thấy giọng nói lạ trong đầu, đã một mạch đi thẳng đến chỗ nhà ăn trong thị trấn. Giọng nói yêu cầu cô rót một ly nước để trên bàn và uống một ngụm, sau đó đổ phần còn lại vào bình. Sarah nhanh chóng làm theo. Vừa uống được ngụm nước, bất ngờ bên ngoài có tiếng la hét. Bọn họ chạy ra kiểm tra thì thấy Sophie bị rơi xuống chỗ cái hố. Cô ta bảo mình đang đứng, bỗng nhiên bị một thứ gì đó vô hình đẩy ngã. Sarah nghe đến đây thì vô cùng bàng hoàng, bèn chạy vào nhà ăn và đổ hết ly nước còn lại vào bình, vì sợ sẽ có điều gì xấu xảy ra. Trong khi đó, Julie và Randall đã tìm thấy quyển sách của Eden, bên trong ghi chép thông tin về việc du hành thời gian. Sau khi nghiên cứu kỹ nội dung, bọn họ nhận ra cách để các nhân vật đến được một mốc thời gian cụ thể, chính là phải đánh dấu vị trí đó từ trước, giống như việc đánh dấu một trang sách. Randall tỏ ra nghi ngờ, không tin những gì được viết từ một quyển sách cho trẻ con, thế nhưng Julie vẫn muốn thử một phen. Cả hai sau đó quay lại chỗ di tích cổ. Julie còn mang theo một tờ giấy, với kế hoạch là khi quay về quá khứ, sẽ vẽ một biểu tượng bất kỳ và để lại tại đó. Nếu trở về thực tại, mảnh giấy trên người cô vẫn còn nguyên biểu tượng ấy, chứng tỏ giả thuyết của bọn họ là chính xác. Sau khi giải thích xong xuôi, Julie từ từ bước vào khu di tích. Ngay lập tức, cô lại được đưa về quá khứ, vào cái ngày những cư dân đầu tiên bị sát hại. Thì ra kẻ giết bọn họ không ai khác, chính là gã đàn ông mặc áo vàng. Hắn nhìn thấy Julie thì liền lập tức xông đến. Cô gái hoảng loạn vội vẽ một biểu tượng lên giấy rồi ném xuống đất. Ngay lập tức Randall ở bên ngoài liền gọi cô tỉnh dậy. Julie vội kiểm tra mảnh giấy trên người, nhưng nhận ra hoàn toàn không có một biểu tượng nào, chứng tỏ kế hoạch của bọn họ đã thất bại. Trong khi đó, bố của Victor đã đến gặp ông ta, để hỏi thông tin về gã đàn ông mặc áo vàng. Victor đưa cho ông bố một vài bức tranh mình đã vẽ từ khi còn nhỏ. Mặc dù đã nhiều năm trôi qua, thế nhưng ông ta vẫn còn nhớ rõ đó chính là con quái vật đã giết chết và ăn thịt mẹ của mình ngay trước mắt. Trong khi đó, nhóm đi tìm lương thực sau một ngày dài đi đường, cuối cùng đã đến chỗ ngôi làng bỏ hoang. Tình cờ ở đây cũng có một cái hồ vô cùng rộng lớn. Trong lúc đứng trên bờ xem xét, bọn họ bỗng phát hiện dưới đáy hồ có thứ gì đó đang nổi lên. Khi kéo vào bờ, mở ra xem thì nhìn thấy đó là 3 con búp bê, với kích cỡ như người thật. Donna cẩn thận cắt một đường ở bụng con búp bê, để chắc chắn nó không phải quái vật giả dạng. Bà ta cho rằng những thứ này có công dụng giống như mù nhìn. Việc nó nằm trên mặt hồ, chứng tỏ đang trấn yểm thứ gì đó đáng sợ ở dưới đáy. Sau một lúc đắn đo, cả nhóm quyết định trả 3 con búp bê về lại chỗ cũ. Bọn họ không quên bỏ hàng chục viên đá vào bụng, với mục đích khiến nó chìm sâu xuống đáy hồ. Lúc này ở chỗ thanh niên Zed, sau khi ăn cây nấm lạ trong rừng, đầu óc dần trở nên mơ hồ mất kiểm soát, nhìn thấy những ảo giác kỳ lạ. Cảnh sát trưởng vô cùng lo lắng định đưa anh ta đến trạm xá, thế nhưng Zed bỗng nghĩ ra một kế hoạch. Nhớ ra bản thân trong quá khứ từng đặt chân đến thị trấn, Zed muốn thử dùng loại ảo giác này để khơi gợi lại ký ức về thân phận tiền kiếp của mình, cũng như tìm ra manh mối để thoát khỏi đây. Anh ta sau đó chạy vào rừng, tự mình hét lớn vào khoảng không.
Sau một lúc im lặng, bỗng Zed nghe thấy tiếng đàn gần đó. Lại gần kiểm tra thì giật mình, khi thấy một cậu bé lạ mặt đang đứng chơi đàn giữa khu rừng. Zed nhận ra đó chính là bản thân mình lúc 12 tuổi, đã chơi đàn tại đám tang của bà ngoại. Anh ta đến hỏi đứa trẻ về cách để thoát khỏi thị trấn. Bất ngờ vừa xoay qua, hồn ma người đàn ông bị đâm một mắt lần trước từ đâu xuất hiện, khiến Zed không khỏi giật mình. Trên tay ông ta cầm một chén máu, đưa trước mặt như muốn cho anh uống. Nghĩ rằng đây chỉ là ảo giác, Zed lấy hết can đảm uống trọn hết chúng. Lúc này bỗng dưng anh lại nói chuyện được với đứa trẻ. Nó đưa anh ta đến chỗ nhà chung trong thị trấn. Tại đây có 4 người đàn ông đang đứng trước thềm, mỗi người đều cầm một cây đàn violin. Zed nhận ra bọn họ đều là kiếp trước của mình, đã lạc vào thị trấn và mất mạng. Tuy nhiên điểm đồng nhất chính là, bọn họ đều bị sát hại chứ không phải do quái vật tấn công. Đứa bé bảo rằng một khi biết được thân phận thực sự của Zed, anh sẽ bị cả dân làng ghét bỏ và thậm chí giết chết. Zed tức giận hỏi cậu bé cách để thay đổi vòng lặp, tuy nhiên nó chỉ im lặng và đi thẳng vào nhà chung. Zed cùng ông cảnh sát trưởng lập tức đi theo. Bọn họ đến một căn phòng ở cuối dãy hành lang, nơi chỉ dùng để chứa đồ. Tuy nhiên lần này, nó lại xuất hiện một đường hầm đi thẳng xuống lòng đất. Cảnh sát trưởng lo lắng cho rằng không nên tiến sâu hơn, thế nhưng Zed vẫn nhất quyết muốn đi theo đứa trẻ. Anh ta sau đó một mình đi thẳng xuống đường hầm, đến được chỗ hang đá nơi trú ẩn của đám quái vật. Ở giữa chính là những tảng đá, mà lần trước những đứa trẻ đã nằm theo hình tròn. Zed hỏi cậu bé tại sao lại đưa mình đến đây, nhưng nó chỉ im lặng rồi rời đi. Lúc này hàng chục con quái vật từ đâu xuất hiện, bao vây lấy Zed và kéo anh ta xuống một cái hố. Tại đây Zed nhìn thấy một đứa trẻ khác đang bị nhốt gần đó. Chưa kịp hiểu chuyện gì, bọn quái vật đã nhanh chóng lấp lại miệng hố. Zed bàng hoàng hét lớn, ngay lập tức đã tỉnh lại khỏi cơn ác mộng. Anh ta sau đó kể cho cảnh sát trưởng nghe về chuyến phiêu lưu của mình, nhưng ông ta bảo rằng anh chỉ ngồi một chỗ ở đây từ sáng đến giờ. Zed nghe vậy bỗng trở nên kích động, bảo rằng mình đã biết cách để thoát khỏi thị trấn. Lúc này chỗ nhóm của Tabi đã trú ẩn trong một ngôi nhà để chờ trời sáng. Tabi bỗng dưng nhớ ra vài ký ức năm xưa khi mình còn nhỏ. Những con búp bê khi đó vẫn còn kích thước bình thường, và đều là đồ chơi của bà. Nhưng vào một hôm, một gã đàn ông trong thị trấn xuất hiện, giật lấy những con búp bê và ném chúng xuống hồ nước, bảo rằng những thứ này khiến ông ta gặp ác mộng. Đến khi người đàn ông qua đời, một thứ gì đó đã xuất hiện khiến Tabi vô cùng hoảng sợ. Khi nhớ đến đây, gương mặt bà ta tỏ ra sợ hãi, bảo mọi người nên rời khỏi đây càng sớm càng tốt. Thế nhưng vừa dứt lời, một con búp bê từ đâu xuất hiện phá nát ngôi nhà, khiến cả nhóm hoảng sợ bỏ chạy. Một người đàn ông trong nhóm không may bị tóm được, đã bị con búp bê giết chết thương tâm. Một người phụ nữ khác khi đang trốn trong rừng, bất ngờ đã bị 2 con búp bê phát hiện. Chúng kéo cô ta đến chỗ đống lửa, và đè mặt cô ấy xuống những cục than còn đang cháy. Trong lúc nguy cấp, Alice đã kịp thời lao đến đánh ngã con búp bê để cứu người phụ nữ. Phía bên đây, Donna cũng đang bị một con búp bê tóm được. Nó bóp cổ khiến bà ấy vô cùng đau đớn. Tabi không ngại nguy hiểm, bèn cầm một cái cọc gỗ hình đầu lâu, đâm xuyên qua ngực con búp bê khiến nó ngay lập tức bất động. Lúc này một con khác từ đằng xa đang tiến lại gần. Tuy nhiên khi nhìn thấy đồng đội đã bị hạ, nó liền ngưng tấn công và lập tức rời khỏi đó. Quay lại chỗ của Zed, sau khi trải qua cơn ảo giác, đã nhận ra rằng cách để thoát khỏi thị trấn chính là đến chỗ hang động nơi trú ẩn của đám quái vật và tìm ra bộ hài cốt của những đứa trẻ năm xưa. Đó cũng giống như việc giải thoát cho chúng khỏi lời nguyền suốt hàng trăm năm qua. Anh ta sau đó cùng ông cảnh sát trưởng đến chỗ nhà chung, định tìm đường hầm nằm ở cuối dãy hành lang mà mình đã thấy trong ảo giác. Thế nhưng khi đến nơi, phát hiện nơi đó chỉ có một bức tường sừng sững, đã tồn tại từ khi bọn họ đặt chân đến đây lần đầu tiên. Cảnh sát trưởng cho rằng Zed chỉ đang tưởng tượng ra mọi thứ, tuy nhiên anh ta vẫn chắc chắn rằng có thứ gì đó đằng sau bức tường. Quay lại nhóm của Donna, sáng hôm sau đã trở về thị trấn và thông báo cho cảnh sát trưởng về những con búp bê hình nhân. Chúng có khả năng di chuyển và giết người, nhưng lại sợ một cây gậy hình đầu lâu. Cho rằng thứ này có thể dùng làm vũ khí, Donna còn mang một vài cây về để phòng bị. Trong lúc đó ở chỗ Sophie, vẫn đang lượn lờ trong thị trấn để tìm mục tiêu tiếp theo. Lần này người cô ta chọn chính là bố của Victor. Lợi dụng lúc ông ấy còn đang đau buồn, sau khi biết cái chết của vợ mình, Sophie đã mời ông ấy cùng uống vài ly. Người đàn ông không biết rằng kẻ ngồi trước mặt chính là con quái vật năm xưa đã ăn thịt vợ ông, nên vẫn vô tư chút bầu tâm sự. Lợi dụng lúc ông ta không chú ý, Sophie đã rạch một đường trên ngón tay của mình và cho vài giọt máu cho vào ly nước của người đàn ông. Bố của Victor hoàn toàn không nhận ra, nên sau đó đã một hơi uống sạch ly nước. Lúc này ở nhà chung, mọi người đã tụ tập để tìm hiểu về những con búp bê hình nhân, muốn biết nó thực sự là thứ gì. Kenny nhớ ra trước đây từng nghe Sarah nói về một giả thuyết, rằng những thực thể tồn tại ở thị trấn này, đều chính là hiện thân từ những cơn ác mộng của các cư dân từng sống tại đây. Người đàn ông Tabi gặp năm xưa, đã sợ hãi đến mức ném những con búp bê xuống hồ. Nên khi ông ta chết, chúng biến thành những thực thể theo cách người đàn ông sợ hãi nhất. Nếu điều đó là sự thật, sẽ còn rất nhiều sinh vật đáng sợ đang chờ họ phía trước. Nghĩ đến đây Donna không giữ được bình tĩnh, trong lúc tức giận đã lên cơn đau tim. Bọn họ vội đưa người phụ nữ vào phòng nghỉ ngơi. Nhìn thấy Donna nằm bất tỉnh, cảnh sát trưởng cảm thấy bứt rứt trong người.
Ông ta không thể tiếp tục chờ đợi, mà đã vác búa đến chỗ bức tường cuối dãy hành lang, muốn thử tin giả thuyết của Z một lần. Sau một lúc đập phá bức tường, cuối cùng lối đi bí mật đằng sau đã lộ diện trước sự kinh ngạc của bọn họ. Trong khi đó ở chỗ Fatima, lúc này đã hoàn thành xong bức tượng golem bằng đất sét. Liệu rằng nó sẽ trở thành linh vật bảo vệ bọn họ, hay sẽ là một cơn ác mộng kinh hoàng khác? Hãy cùng chờ xem ở 4 tập cuối cùng. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những series kinh dị hấp dẫn khác. Pikachu xin cảm ơn và hẹn gặp lại.